tự nhiên để nghiên cứu các cái đặc điểm về hình thái khuôn mặt của Việt Nam của con người. And the artists in the Renaissance used the natural head position in their pieces. Và các cái họa sĩ nổi tiếng á, họ dùng cái tư thế đầu tự nhiên, tư thế tự nhiên của đầu con người để họ vẽ các cái bức tranh dung. And Da Vinci also used the natural head position. Và Da Vinci cũng dùng cái tư thế đầu tự nhiên. The natural head position is a standardized and reproducible orientation of the head in space when one is focusing on distant point at the eye level. Thì tư thế đầu tự nhiên là luôn luôn là được làm cái tư thế chuẩn để chúng ta nghiên cứu cái tư thế của người khi đánh giá cái tên người thật, chúng ta đánh giá cái tư thế đầu tự nhiên. And in the 1860s, craniologists realized that skull also had to be oriented in a manner approximating the natural head position of the living to conduct a meaningful comparative studies. Cho nên thì các nhà mà đo sọ thì họ tư thế đầu tự nhiên là một tư thế nó có thể tái lập được. Có nghĩa là mình bảo một người nào đó đứng ở tư thế đầu tự nhiên, là phía sau này mình nói họ đứng lại tư thế đầu tự nhiên họ đứng được. Nhưng mà các cái đo sọ thì người ta cần phải tìm các một cái mặt phẳng để người ta nghiên cứu các cái đặc điểm của cái sọ. And so in 1882, the International Congress of the Anatomists and the Physical Anthropologists was held in Frankfurt, Germany. Cho nên cái nhu cầu nghiên cứu cái sọ đó cần phải nghiên cứu đặc điểm thẩm mỹ. Từ đó năm 1882 tại có cái hội nghị quốc tế của các nhà giải phẫu học và các nhà nhân chủng học mà tự nhiên, tức là nhân chủng học thực thể, họ họp lại ở Frankfurt, Đức để họ tìm cái cách chuẩn hóa cái việc định vị cái sọ để họ nghiên cứu. And at that conference, the Frankfurt plan extending from the upper rim of the external auditory meatus to the inferior border of the orbital rim was adopted as the best representation of natural orientation of the head. Thì tại hội nghị đó mọi người đã thống nhất với nhau rộng rằng đó là cái bờ trên của ống tay ngoài và cái đường nối từ bờ trên ống tay ngoài đến bờ dưới của cái vành mổ mắt là một cái mặt phẳng mà nó đại diện một cách tốt nhất, gần giống như cái đại diện của cái đầu tự nhiên, để họ có thể lấy cái mặt phẳng đó họ định vị các cái sọ song song với cái sàn nhà, song song với mặt phẳng, để họ mới có thể là cùng nhau nghiên cứu ra các cái chuẩn. Đó là nghiên cứu trên sọ thật đó, trên cái đầu lâu đó. So it was not the orthodontist who first used FH plan as a reference line, and it was not designed for the cephalometric analysis. Cho nên cái mặt phẳng Frankfurt không phải là mặt phẳng mà các bác sĩ mà dùng trong cái phương pháp đo đầu mà để phục vụ cho kiểm tra lần đầu tiên dùng. Người đầu tiên dùng đó là các cái nhà mà nhân chủng học mà họ nghiên cứu cái lịch sử cổ đại của cái loài người, họ muốn xác định cái đặc điểm thời trước ở tại hội nghị Frankfurt. But this FH plan was employed for the orientation of patients from the beginning of the cephalometric and remained commonly used for analysis. Nhưng mà thì các cái bác sĩ mà đo đầu họ đã vẫn kế thừa cái việc sử dụng trong Frankfurt, mà không phải là người đầu tiên dùng cho cái này, và cái mặt phẳng nó không phải được chế tạo ra để làm cho cái mục đích đo đầu mà trong cái kiểm tra của chúng ta, mà họ kế tục tiếp tục và ngày nay nó vẫn còn được sử dụng như là một mặt phẳng tham chiếu để đo đầu. Because the FH plan was designed for the study of the dry skull, it is very easy to find with the skull. Bởi vì cái mặt phẳng đó là nó được thiết kế ra đầu tiên, được nghĩ ra đầu tiên là để làm cái mặt phẳng tham chiếu trong đo sọ trên cái người mà trên cái sọ thật của con người, cho nên dễ dàng nhận diện ra trên cái sọ, nhưng mà khi ráp qua bên cái phim đo đầu của mình thì không có dễ. So, but in supplementary use, FH plan has some limitation. Và khi chúng ta áp dụng cái mặt phẳng Frankfurt đó, mặt phẳng FH đó, ngang đó qua cái cephalometric thì thấy rằng nó có một số cái giới hạn, một số cái nhược điểm. And in the morning session, you traced with a cephalometric film, and was it easy to find the orbital area or the porium?
thấy rất là dễ dàng thấy cái điểm orbital, không có dễ dàng nhìn thấy cái điểm orbital ở trên cây phim. But it was relatively easier to find Nasion or Stella or Yeah. Bayesian. Dạ, cho nên Orion với lại orbital thì không dễ xác định. Nhưng mà các chị thấy sáng nay điểm Basion với lại điểm Nasion với lại điểm Stella có dễ xác định không? Dễ. Nhưng mà cái F khác không dễ xác định, tức là Orion với orbital không dễ. So usually in cephalometry they use FH plan as a reference line, and another one is an SN line as a reference one. Some analysis use Nasion Bayesian line as a reference line. Dạ, thì có một số bác sĩ chỉnh nha họ dùng cái mặt phẳng Frankfurt để làm một phẳng tham chiếu, nhưng có một số bác sĩ thì dùng cái mặt phẳng SN để làm một phẳng chuẩn một phẳng tham chiếu. And these are the example of frequently used analysis. Và đây là những cái phân tích cephalometric mà chúng ta thấy đã từng được sử dụng. Most famous analyses these are the Downs analysis, Steiner analysis, Tweed analysis, Rickett, Sashny, Ritz, Jurabek, and Jacobson, and McNamara. All the famous analyses. Đây là những cái phân tích đo đầu mà rất là phổ biến. Đầu tiên là Dow, thứ Steiner, thứ Tweed, Rickett, Sashny, Tweed, Jurabek và McNamara. Đó là những cái phân tích rất là phổ biến. And there are much more. Và có nhiều hơn nữa các cái phân tích khác nữa. But among these analyses, today I am going to introduce a couple of analyses briefly, and after that we will talk about the set of simple measurement for the diagnosis. Thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ nói về những cái phân tích này, rồi sau đó chúng ta sẽ áp dụng cái đó trong cái việc mà chúng ta phân tích cái ca lâm sàng của mình. The word simple does not mean it is inaccurate. It is very easy and effective. Dạ, tức là chúng ta thấy đơn giản thì chưa chắc nó chính xác, nhưng mà nó rất là dễ dùng. Là đơn giản là nó dễ, những cái phân tích mà dễ là nó dễ, đơn giản là dễ dùng, nhưng mà chưa chắc là chính xác. And if you want to go deeper, you can just add some more measurement later by yourself, and you can name the analysis with your name, block analysis or something. Dạ. Thì nếu như các anh chị muốn thì các anh chị có thể tìm ra một mũi số, rồi các anh chị là đặt tên cho cái phân tích mình với cái tên mình với cái phân tích. And Downs analysis was the first comprehensive cephalometric analysis published in 1948. 1948 thì phân tích Downs là cái phân tích có thể nói như là đầu tiên đầy đủ ở trong cái chuyên ngành phân tích Downs. It was the first cephalometric analysis, so it has some historical meaning. Cho nên nó là cái phân tích đầu tiên trong lịch sử, cho nên nó có cái giá trị lịch sử của nó. And the instruction of the Downs analysis stimulated a number of clinicians to develop their own analysis. Và từ cái phân tích của Dow nó kích thích các nhà lâm sàng khác phát triển ra các cái phân tích khác nhau. It means everyone make his own analysis. Dạ, cho nên mọi người đều muốn làm ra cái phân tích riêng của mình. And ironically, the following analysis caused more confusion because too many landmarks was identified and too many measurements was evocated. Dạ, thì những cái phân tích sau đó nó càng làm cho phức tạp cái tình hình của cái phương pháp đo đầu, bởi vì nó thêm nhiều cái điểm mốc khác nhau và nhiều cái số đo khác nhau, nó làm cho chúng ta rất là rối. So we use analysis cephalometric film to find out the relationship of the patient. The 5 unit of the face. We want to figure out the relationship between the unit. But in that era, the main purpose was submerged, and the analysis itself was the objective. And everybody saying that my analysis is superior, and they make more complicated analysis, and that was the problem of the cephalometric analysis. Dạ, thì cái cephalometric analysis là cái bây giờ thì chúng ta xem các cái phương pháp đo đầu như là một cái hỗ trợ cho chúng ta để chúng ta chẩn đoán một ca, nhưng mà thời đó là cái cephalometric đã lên ngôi và người ta thường lấy cephalometric là để làm
như là tiêu chuẩn trong cái điều trị, và ai cũng cho rằng là cái phân tích của mình á, là nó đều là tốt, cái nó ưu việt hơn cái phân tích. Đó là cái thời kỳ á, là mà cái phân tích đo đầu nó rất lên ngôi và người ta rất là coi trọng cái việc mà dùng cái phân tích trong cái điều trị của mình. And Steiner, he was a very unique person, and he was sick and tired of the complicated, complex analysis, and he decided to make a simple analysis. Dạ thì ông Steiner ông mới thấy á, là các phân tích nó phức tạp quá, và ông cố gắng làm một cái phân tích đơn giản. Ông cố gắng làm đơn giản hóa cái phân tích. And he thought that he could provide maximum clinical information with the fewest number of the measurement. Và ông mong muốn là có thể tìm được cái thông tin nhiều nhất với cái số lượng là rất là đơn giản, rất là ít ỏi của các cái số đo. And Steiner proposed to analyze the various parts of the skull separately, namely skeleton, dentition, and soft tissue. But today I am going to talk about the skeletal part only. Dạ thì ông Steiner ông đưa ra cái phân tích tổng thuộc về ba nhóm, là nhóm cái quan hệ về xương và nhóm quan hệ về răng và cái mô mềm. Nhưng mà trong cái phân tích này đây tôi muốn nhắc đến cái phần về xương của cái phân tích. Before the Steiner, people used a phase plan for the reference line, and Steiner thought that it was not accurate, so he proposed to use SN plan as a reference line. Dạ, thì trước đây Steiner thì người ta sử dụng cái mặt phẳng là cây cột và phẳng để làm cây quấn, nhưng mà thì Steiner thấy cái đó nó khó quá và đổi cũng lấy một phẳng chuẩn đó là FN. And point A and point E are regarded as the anterior limit of the apical base of the maxilla and mandible. Và điểm A và điểm D được xem như là những cái điểm đại diện cho xương hàm trên xương dưới ở ngang cái mức mà cây nền xương ngang với chốt. Therefore, to determine whether the maxilla is positioned anteriorly or posteriorly to the cranial base, angle sella nasum A point SNA was proposed. Dạ thì là để cho chúng ta có được cái đánh giá được cái vị trí theo chiều trước sau của xương hàm trên, thì tác giả đã dùng cây SNA theo cái điểm là A từ N xuống A và NA và cái góc cạnh vợ đó để đánh giá được cái độ nhô của xương hàm trên. And the mean SNA value is 82 degree in quotation. Dạ thì cái giá trị của cây góc này là cây góc này là 82 nha. Nếu như mà cây giá trị nó lớn thì là cây hàm trên. So, if the SNA is greater than 82 degree, it would indicate a relative forward position of the maxilla. Dạ, nếu như cái góc SNA lớn hơn 82 độ thì có nghĩa là cái xương hàm trên nó vô làm phía trước. Contrary, if the SNA is less than 82 degree, it would indicate a relative backward and retreating position of the maxilla. Dạ, và nếu ngược lại, nếu SNA nhỏ hơn 82 độ thì là nó có nghĩa là xương hàm trên nó vượt. And to assess whether the mandible is protrusive or retrusive relative to cranial base, sella nasum point B angle, SNB angle was proposed. Dạ, thì để đánh giá được cái độ nhô của xương hàm dưới thì sella nasum và điểm B, cái góc đó được đề xuất ra để chỉ thị cái vị trí trên chiều trên dưới, trên chiều trước sau của xương hàm dưới, và cây góc SNB ra đời như vậy. The mean SNB value is 82 degree in quotation. Thì chúng ta thấy cái giá trị của SNB trung bình người da trắng là 80 độ. And SNB less than 82 degree indicate the retrusive mandible. Dạ, cho nên cái điểm SNB mà nó dưới 82 độ, 82, 80. Và góc SNB dưới 80 độ là nó sẽ cho thấy đó là cái hàm dưới nó lùi. And SNB greater than 80 degree suggests a prognathic mandible. Dạ, cái góc SNB lớn hơn 80 là đề nghị là cho chúng ta thấy là xương dưới ra phía trước.
And A and B angle formed by the point A, point B, and nasion provide information on the position of the jaw relative to each other. Dạ, thì là A và B nó hợp nhau thành cái góc ANB, nó chỉ thị cho thấy là cái mối tương quan giữa xương hàm trên và xương hàm dưới. And S and B angle provide a general idea of the anterior-posterior discrepancy of maxillary to the mandibular apical base. Dạ, thì cái góc ANB nó đại diện cho cái mối tương quan của cây xương hàm trên. Cụ thể là cái điểm ngang chót của xương hàm trên với cây xương hàm dưới, điểm ngang chót xương hàm dưới. The mean value for this angle is 2 degrees. Dạ, cái giá trị trung bình của cái góc này là 2 độ. The measurement greater than 2 degrees indicates class 2 skeletal discrepancy. Dạ, thì cái góc ANB lớn hơn 2 độ, nó cho thấy đó là cái tương quan hàm trên nó nhô ra phía trước so với xương hàm dưới. As a rule, the larger the number, the greater in anterior-posterior jaw discrepancy. Dạ, tất nhiên là cái góc này càng lớn thì chúng ta thấy là cái sự chênh lệch của cái xương hàm trên xương hàm lớn, tức là sự có hài hòa nó càng mạnh. Usually, the greater the difficulty in correcting the malocclusion. Dạ, thì chúng ta học đây là một cái mà nó dựa vào đó để chúng ta có thể đưa ra được cái định hướng chúng ta chỉnh cái sai của khác. The angle less than 2 degrees indicates the mandible is located at the head of the maxilla, suggesting class 3 malocclusion. Dạ, cho nên cái góc mà ANB nó nhỏ không thì nó chỉ thị cho chúng ta thấy là cái tương quan hàm trên nó lết từ sau dưới hàm dưới nó ngồi hàm trên, cho nên đó là cái kiểu hình xương hàm vàng. And this is the anterior-posterior skeletal assessment in Steiner analysis. Dạ, ở đây thì chúng ta thấy cái phân tích mà FNA, FNB, đó là những cái phân tích chỉ của Steiner, dùng phải dùng của Steiner. And the mandibular plane is drawn between the gonium and natrium. Thì cái một mặt hàm dưới nó được dựng bởi cái đường từ natrium đến cái đường The mandibular plane angle is formed by the relating the gonium natrium line to the anterocranial base sella nasion line. và có một cái chỉ số để đánh giá cái độ mở của cái xương hàm dưới, đó là cái một mặt hàm dưới so với cái FN. The mean reading for this angle is 32 degrees in Caucasian. Dạ, và cái giá trị trung bình là 82 độ. And it Cái says, thấp trên trường 32 độ trong trung bình các bạn trung bình 32 độ. an excessively high or lower mandibular plane angle suggests an unfavorable growth pattern in the individual. Mà cái góc mà nó lớn hay là nó nhỏ thì nó chỉ thị cho những cái sai của cái chiều đứng có thể ảnh hưởng đến cái điều chỉnh. The relating the jaw to the cranial reference plane presents inherent inconsistency because of the variation in cranial facial physiology. Dạ, thì chúng ta có thể là quan sát cái bằng cách nào chúng ta thấy nó vì nó có cái biến thể trong cái diện mạo của bệnh nhân khi chúng ta quan sát trong cái đo nào đo sọ. Even though SNA and SNB is most popular measurement evaluation of anterior-posterior relationship of the apical base, they have some limitation. Dạ, thì chúng ta thấy là các cái vị trí để chiều trước sau của ganglion thì chúng ta có thể làm cho cái kết quả mà chúng ta rút ra được ra. Thì sau đó chúng ta có một cái vị trí chúng ta cần phải có một cái đo được. And this is a normal relationship. Đây là cái tương quan. And upper and lower jaw position is not changed. Cái vị trí theo chiều đứng nó có thể ảnh hưởng đó, cho nên ở đây là bình thường và cái tương quan theo chiều đứng của bệnh nhân là ok. And if the upper and lower jaw are positioned posteriorly, go back together, Yeah. the angle is decreased, meaning the class 3 relationship. Và nếu như cả hàm trên hàm dưới trong cái tương quan với nhau giữ nguyên như vậy, với hàm trên hàm dưới cùng nhau lùi ra sau
Chúng ta thấy cái góc ANB nó là siêu nhỏ, nó nhỏ đi nhưng mà tương quan với hàm răng dưới đâu đổi. And upper and lower jaw is moved forward, so located anteriorly relative to the nasal point. The A and B angle increased, even Yeah. though the relationship between the upper and lower jaw is not changed. Dạ, cho nên thì nếu như mà cả hàm trên hàm dưới trong cái mối quan hệ bình thường với nhau như vậy mà nó đều chạy ra phía trước thì nó làm cái góc ANB lớn. Cái góc ANB lớn nhưng mà kỳ thực ra là cái tương quan giữa hàm trên hàm dưới nó không có đổi đúng, nhưng mà góc ANB lớn. Do đó chúng ta thấy cái nhiễu này là do cái chiều dài. And denture base is according to the location of denture base, the SNA and SNB angle can be changed. On the other, if both jaw are located in the same position, if the position of nasal changes, the same thing happens here. Dạ. Thì một trường hợp khác nữa là tương quan hàm trên, tương quan hàm dưới nó y chang với nhau và nó giữ nguyên, nhưng mà cái điểm N nó chạy ra trước hay là nó chạy lùi thì chúng ta thấy là cái giá trị ANB nó cũng đổi y chang như vậy. If nasal move forward, the relationship turn into the class 3 relationship, and the nasal moves backward, the relationship turn into the class 2 relationship. Nếu cái này sọ mà nó di chuyển ra sọ thì cái cao nó thành cao hại. Và nếu như cái này sọ, chiều dài này sọ nó dời nó đi ra phía trước thì cái đó là cao. And A and B angle can not only be influenced by the anterior-posterior difference in jaw position, but also influenced by the vertical height of the face. Cho nên cái vị trí ấy là ANB, cái chỉ số đó nó không phải chỉ là bị ảnh hưởng bởi cái chiều dài của nền sọ mà nó còn bị ảnh hưởng của độ cao của cái điểm nason luôn, tức là cái độ cao của điểm nason nó sẽ làm cái góc khoảng cách. You know that the distance between A and B is not changed, but the position of nasal changed and the angle is different. Dạ, thì chúng ta thấy cái vị trí giữa điểm A điểm B không thay đổi trong ba trường hợp này, có nghĩa là tương quan với hàm trên hàm dưới là y chang như nhau, nhưng mà do cái điểm NA nó khác nhau cho nên chúng ta thấy ba cái giá trị A và B nó khác nhau. It means if you have a long face, the class 3 tendency is going to be decreased, or class 2 tendency will be decreased. Dạ, cho nên nếu chúng ta có điểm NA cao lên thì cái góc ANB tự nhiên nó xuống. Mặc dầu là chúng ta thấy có muốn hay không thì chúng ta thấy cái độ cao của cây nason nó sẽ quyết định cái loại hình của sai cơ cái. But the angular difference is not significantly influenced because there's a limited vertical difference in human face. But theoretically, you have to understand the mechanism of the changing the degrees. Dạ, thì những cái này nó có một cái ứng dụng là chúng ta có thể là hiểu biết được những cái đặc điểm của cây sọ như thế này để chúng ta có thể là áp dụng đúng đắn trong cái kế hoạch làm. And clockwise or counterclockwise rotation of denture relative to cranial reference plane also affected A and B angle reading. Dạ, chiều xoay của cái hàm trên hàm dưới nó làm cho cái vị trí cái sự khác hàm trên hàm dưới thì chiều nó khác nhau, nó có thể làm thay đổi cái tương quan của loại hình sai khác. And this is a diagrammatic tracing of normal occlusion with the A and B measurement to 2 degree. Dạ, ở đây thì chúng ta thấy cái đo lường nó là cái ANB là 2 mm. If upper and lower denture base is rotated counterclockwise direction, Dạ, nếu như các cái cấu trúc này nó xoay ngược chiều kim đồng hồ the rotation has an effect producing a class 3 type of jaw relationship. dạ, With the rotation, mandible move forward and the maxilla move backward. backward. Thì khi cả cái khối hàm trên hàm dưới này nó có thể xoay, có nghĩa là này sợi không đầu S mà không đầu khối này nó xoay, thì khi nó xoay ra thì cái giá trị ANB nó cũng khác, mà ANB là muốn nói hạng xương, bây giờ hạng xương nó khác nhưng mà còn cùng hạng xương đó. On the contrary, clockwise rotation of denture base make a class 2 tendency. Thì trong những trường hợp khác thì hạng 2 thì có thể làm cho có cái khuynh hướng nó thay đổi, cái giá trị nó thay đổi. So,
there is some limitation, but I'm not talking to you that you are not, the A and B angle is not effective, but just you have to know about the limitation and mechanism of this the geometric changes. Dạ, thì chúng ta thấy là cái bản chất là chúng ta cần phải hiểu được cái vị trí của nó và cái lý luận cơ sở lý luận của cái việc mà sử dụng cái vị trí đó trong cái thực hành của mình để có cái cơ sở lực lượng. And this is Charles Tweed, and Charles Tweed devoted his professional career to the study of anterior limit of the dentition. Dạ, thì ông Tweed ra, ông là người cái thực hành cơ sinh nhà nổi tiếng đó, ông Tweed là nổi tiếng mà ông có nói về chúng ta một số cái việc mà của cái phân tích này. I'm not sure how much the Tweed is famous in Vietnam, but I think the Tweed is the most powerful influencer in Korea, actually. Dạ, thì tôi không biết cái trường phái của ông Tweed như thế nào ở Việt Nam, nhưng mà ở Hàn Quốc cái trường phái của ông Tweed đã trở nên là nổi tiếng, rất là nổi tiếng với nhiều theo Hàn Quốc. Actually, a lot of people think that real edgewise appliance is Tweed appliance. Dạ, thì có nhiều người đánh đồng cái cuộn dịch nha mà cái SY nó đi cùng với cái công trình của Tweed, nhiều người cho là như vậy. Because other variation he uses 18 slot, different from the angle, but he still uses 22 slot. Dạ, thì ông dùng cái khai bắt cài 22 là vẫn giống như cái khai bắt cài mà khai bắt cài dùng tất cả trước đó. And he is a student of angle. Và của Angle đó, và ông là học trò của Angle. And Angle thought that arch expansion would stimulate the bone growth. So the bone growth of the alveolar bone, so no need for the extraction. Dạ. So Angle was a non-extraction. Dạ. Angle là người không có là cái đồng ý cái chuyện mổ răng, cho nên ông nói là chúng ta không cần mổ răng và chúng ta có thể sắp xếp các răng này đẹp và răng đẹp thì ông nói là người đẹp, đó là cái quan điểm của Angle. In the philosophy, Angle's philosophy was influenced by the Rousseau, and he thought that every human being is perfect naturally, so we don't have to extract the tooth, and he thought that extraction is a sin. It is a sin to extract the teeth. Dạ, thì là một cái quan điểm rằng là các cái răng đó mới express the teeth, Extraction is a sin. là nhổ răng extraction Sin. Guilty. Là chúng ta ông bị ảnh hưởng bởi Rousseau, bởi ông Rousseau là the philosopher. Ông bị ảnh hưởng bởi ông Rousseau, cho nên ông mới nói rằng là tất cả những cái gì mà tạo hóa cung cấp cho con người mình đều đầy đủ hết á, nó hoàn thiện hết chẳng quá lộn xộn thôi. Và nhiệm vụ của chúng ta là theo ý của thượng đế là gì? Chỉ sắp lại cái răng thôi, chứ không được nhổ răng, không được giết cái răng này giống như giết người vậy đó. Cho nên cái quan điểm của ông bị ảnh hưởng với cái quan điểm của nhà triết học Rousseau. And Tweed and Angle worked together Và ông Tweed for với the ông last Angle, 2 years of the Angle's life. và ông Tweed cũng làm việc cùng với ông Angle trong 2 năm cuối cùng của cuộc đời của Angle. Thì ông Tweed là một trong những đệ tử cuối đời đệ tử mà sau cùng của Angle. And Angle died. Và ông Angle cũng chết. And after Angle's death, then Tweed worked with Angle's philosophy, and he found that his treatment results were disappointing. Dạ, và sau khi mà ông Angle chết á, thì ông Tweed còn tiếp tục làm việc với cái triết lý của thầy Angle, và ông nhận thấy rằng là những cái ca mà điều trị theo kiểu là Angle không nhổ răng á, cái kết quả tệ quá, xấu quá. Because with the non-extrusion treatment, the profile was protrusive, and the result was unstable. Dạ, và bởi vì á, là không có nhổ răng cho nên cái profile á, nét nhìn nhiên của khuôn mặt không được đẹp, và cái kết quả điều trị nó không ổn định, tức là đưa các răng ra sắp phản hàng xong á, nó tái phát trở lại. And he examined his old case, and he found that when the incisor is uprighted Dạ. to their basal bone, Dạ. the profile was perfect,
and the result was stable. Và ổng quan sát thấy rằng tất cả những cái ca mà cái trục răng cửa ở dưới á, nó vuông góc với cái xương này kia đó, thì cái kết quả nó vừa đẹp mà nó vừa ổn định nữa. Đó là cái nhận xét của ông Tuyết là trục răng cửa ở dưới so với xương này kia nó phải vuông góc thì nó mới ổn định và đẹp. Because with a non-extraction treatment, the incisor, especially lower incisor, lean forward, Yeah. and it's moved labially, and Yeah. it make a protrusion, and it does not make any stability. Cho nên á, bởi vì á, với điều trị không nhổ răng thì thông thường á, các răng cửa lộn xộn như đó thì người ta làm thẳng hàng là răng cửa ít nhiều nó phải nghiêng ra trước, và khi nó nghiêng ra trước á, nó đẩy cái môi ra trước, nó làm cho cái miệng mình nhô ra không đẹp, mà đồng thời á, đẩy ra trước thì sau thời gian á, nó bị tái phát chen chúc trở lại. Cho nên cái rút ra của Tuyết là nếu mình không nhổ răng là mình sẽ bị là gì, vừa không đẹp mà vừa là không ổn định. So Tweed retreated his case with extraction. Và ông Tuyết á, ổng á, điều trị lại tất cả những ca trước đây mà theo kiểu của thầy không nhổ răng, ổng nhổ răng ông điều trị lại. And he was satisfied with the result of the extraction and concluded that carefully planned extraction would improve the appearance and the stability. Và ổng điều trị lại các ca nhổ răng đó bằng nhổ răng, ổng thấy kết quả nó đẹp hơn và cái vừa đẹp hơn mà kết quả ổn định hơn. Đó, cho nên là ông Tuyết là một người học trò của ông Angle, nhưng mà đã theo cái kiểu là nhổ răng. And he brought his retreated cases to the Angle meeting, Yeah. and he showed his result to the Angle Society members. Dạ, thì ông mang các cái ca của ông tới cái cuộc họp của hội Angle, các cái hội những cái đệ tử của Angle, ông show ra là kết quả những cái ca đó là ông đã nhổ răng mà ông được kết quả như thế này. But the members, every member of the Angle Society criticized him and considered him as a traitor. Dạ, nhưng mà những cái hội viên hội Angle á, là môn đệ của thầy Angle á, là phê phán ông, nói ông là kẻ phản bội, không theo nghe theo lời thầy. Because he had extracted teeth. Bởi vì á, là nhổ răng, không có chịu nghe theo lời thầy, không nghe lời thầy. So he went back to his hometown, original Tucson. Và ông quay trở về cái thành phố quê hương của ông là thành phố Tucson ở tiểu bang Arizona. And he continued his research and he made his own coursework in Tucson. Dạ, cho nên ông là tiếp tục nghiên cứu và ông lập ra tại phòng khám của ông ở Tucson, ông lập ra cái hội ông dạy ở Tucson. And his follower built the Tweed Foundation in Tucson, and they still run the coursework until now. Dạ, và đệ tử của Tuyết là lập ra một cái gọi là Tuyết Foundation, của hội mà Tuyết và ở các cái lớp dạy theo cái kiểu đó, mà những lớp dạy đó nó mà còn tồn tại tới ngày nay. And like every Christian in the world want to visit Jerusalem for their belief, Yeah. every Tweed member want to visit Tucson Yeah. for their board. What is it? Yeah. Hometown or something. The pilgrim to the Pilgrim, yeah, pilgrim. Giống như tất cả những tín đồ công giáo á, là Thiên Chúa giáo đều muốn có một lần trong đời viếng thăm Jerusalem, lạy Chúa. Thì những tín đồ của đạo Tuyết này á, những người theo đạo Tuyết này á, trong một đời trong làm đạo ước ao tới thành phố Tucson, Arizona để thăm đó là thánh gì vậy của cái trường phái Tuyết. And Tweed proposed the diagnostic triangle. It provides valuable information about the skeletal pattern of the diagnosis and treatment planning. Ông Tuyết ông mới đưa ra một cái gọi là tam giác Tuyết. Tam giác Tuyết là một cái khung sườn về xương và răng để cho thấy nó có một khuôn mặt hài hòa là dựa theo đó, và người ta gọi đó là tam giác Tuyết. This triangle tells you everything. Và Tuyết Triangle, cái tam giác Tuyết nó nói cho chúng ta rất là nhiều điều. Tweed diagnostic triangle is composed of FMA, FMIA, and IMPA. Và cái tam giác Tuyết nó được tạo bởi ba cái đường hàm: mặt phẳng hàm trước, mặt phẳng răng co, mặt phẳng hàm dưới và mặt phẳng trục răng cửa hàm dưới. And the interrelationship of this supplementary angle give you
the diagnostic information about the facial vertical skeletal pattern, the relationship of the mandibular incisor to the basal bone, and relative amount of protrusion of the face. Thì những cái thông tin mà tam giác tuyết mang lại cho chúng ta là biết được là cái khuôn mặt của bệnh nhân thuộc theo chiều đứng thuộc loại gì, và hơn nữa là cái giá trị chẩn đoán của răng cửa so với răng cửa hàm dưới so với cái nền xương và hàm dưới, cũng như nó nói cho chúng ta biết được cái độ nhô của cái khuôn mặt là bao nhiêu. And FMA is probably the most significant value for the skeletal analysis because it defines the direction of the lower facial growth in the horizontal and vertical dimension. Dạ, thì đây là một khoảng cái góc FMA. FMA là góc giữa một mặt phân co và hàm dưới. Nó nói đây cái kiểu mặt của bệnh nhân theo chiều tay dưới, theo chiều đứng và mặt dài mặt khác. And this is something similar to the SN, the mandibular plan angle, and FMA to the mandibular plan angle. It's the same meaning. It has same meaning. Dạ. Về cái phương diện đánh giá của giá trị này, đánh giá cái chiều cao của nó, thì cái thông số này nó cũng nói cùng chiều với một cái góc khác mà chúng ta đã biết, đó là SN COGN, mặt phẳng hàm SN với mặt phẳng hàm dưới. Cái góc đó cũng nói trên cái đoạn học là dài hay là ngắn. Normal value is 24, and if the value is bigger than 24, is a hyperdivergent facial pattern and vertical growth pattern. And if the number is smaller than 24, it has a horizontal growth pattern. Dạ. Nếu như mà cái góc trung bình của FA là 24 độ, nếu như cái góc này mà lớn hơn 24 độ, nó cho thấy là mặt đó là bệnh nhân tăng phân tiền và người đó có cái khuynh hướng tăng trưởng theo chiều đứng, tức là theo chiều đứng là tăng trưởng có thành mặt dài. Còn nếu như mà cái góc này mà nó nhỏ hơn 24 độ thì nó thể hiện được cá nhân đó là người tăng trưởng theo chiều ngang, và chỉ tăng trưởng ra trước thôi chứ không tăng trưởng xuống dưới, và đi cùng với đó là khuôn mặt nó ngắn lại. And Tweed believed that the FMIA value indicates the degree of the balance and harmony between lower face and anterior limit of the dentition. Dạ, thì chúng ta thấy là cái FMEA đó là cái mặt phẳng giữa phần co và mặt phẳng của phần cửa hàm dưới. Nó là một cái giới hạn phía trước của các cấu trúc và răng mặt của phía trước, đó là giới hạn phía trước. And IMPA defines the axial inclination of mandibular incisor in relation to the mandibular plane. Và IMPA là cái góc giữa mặt phẳng hàm dưới và răng cửa hàm dưới. Nó nói được cái tương quan là cái độ nghiêng của cái răng cửa hàm dưới so với cái xương này phía nó. And let's see an example of Tweed triangle. In Yeah. Tweed analysis, ideal FMIA represents the balance and harmony of the lower face. Dạ. Thì chúng ta thấy là chúng ta xem trong bệnh nhân này về cái góc cái tam giác tuyết được lý giải như thế nào. Her FMA is 23. Dạ, FMA là 23 độ. This angle is 23, Yeah, so not she FMA. has balanced facial proportion. Dạ, thì cái góc này là 23 độ mà hồi nãy thầy nói là trung bình là 24 đó. Cho nên tính ra 23 với 24 là coi như nó cũng còn ngang với trung bình thôi, gần với trung bình, cho nên bệnh nhân có một cái sự cân xứng theo chiều đứng, tức là có một cái tỷ lệ khuôn mặt theo chiều đứng ok, không dài không ngắn đó. And FMIA is 45, and it shows the compromised profile. Dạ. Thì là cái FMEA là 45 độ, mà nó nhỏ hơn cái số trung bình là 68 đó, cho nên nó cho thấy là cái profile khuôn mặt nó đã bị suy yếu, nó không có đẹp, bởi vì cái góc này nó đại diện cho cái profile khuôn mặt. And IMPA 112 means the protrusion of the lower incisor. Dạ, và góc IMPA là 112 độ, là nó hiển thị cho thấy là cái răng cửa nó nghiêng ra phía trước rất là nhiều. So after treatment, her FMIA is 70 and IMPA is 88. Dạ, cho nên sau khi điều trị là chúng ta thấy là FMA là cái IMPA là 88, FMA là 70, FMEA là 70, còn FMA thì không thay đổi bao nhiêu hết. And she has harmonious and balanced lower face, and many supplementary analysis was made on assumption
that if the ideal face is selected as a sample and the supplementary measurement of the aesthetic face is measured and set as a normal value. Dạ, thì đây là sau khi điều trị xong thì có khuôn mặt như thế này. Nhiều cái phân tích đo đầu khác nhau dựa trên một cái giả thuyết rằng một người có khuôn mặt đẹp á, thì có cái tỷ lệ của các cái cấu trúc xương và răng là đẹp. Do nên người ta thường có khuynh hướng lấy những người có khuôn mặt đẹp chuẩn và đo những cái người đó để lấy ra được một cái thông số chuẩn cho cái phân tích đó. And if you get the normal value as a result of the treatment result would be ideal. Dạ, cho nên mà từ cái thông số chuẩn đó mà nếu chúng ta lấy đó là mục tiêu điều trị và mình điều trị được giống như thông số chuẩn thì có nghĩa là mình sẽ có được một cái khuôn mặt đẹp rồi cái hàm răng đẹp, tất cả đều đẹp. Cho nên cái quan niệm về việc mà tìm một cái thông số chuẩn nó được dựa trên cái suy nghĩ như vậy. And tweet analysis uses profile line for the evaluation of soft tissue. Dạ thì Twist đã dùng các cái giá trị về cái profile để đánh giá cái profile của mình. And profile line is tangent to the chin and familiar border of the lower lip. Dạ thì cái đường của Twist là nó đi từ cằm và đi ngang qua cái là cái điểm cao nhất của môi dưới, đó là cái đường gọi là đường profile. Twist dùng đó là đường profile. If the profile line lies outside the nose, the patient has a protrusion. Thì nếu như cái đường profile này mà mình kéo lại nó thấy cái mũi ở sau thì có nghĩa là do cái cằm nó được. You know, the line is outside the nose and it means a protrusion. Cái đường này nó nằm ở ngoài cái mũi, có nghĩa là bị nhâm bị nhô, cái miệng bị nhâm bị hô, thì cái đường nó nằm ngoài cái mũi. Cái đường đó là đi từ đâu? Từ chỗ cằm đến cái môi dưới chỗ nhô nhất của cằm ra môi dưới chúng ta ở đây. When facial balance is present, the ideal relationship of profile line is to be tangent to the chin and familiar border of upper and lower lip, and it lies anterior third of the nose. Dạ. Thì khi mà một cái khuôn mặt hài hòa thì chúng ta có cái đường mà các bạn nói là đường mô mềm đó, thì nó sẽ đi qua môi trên và đi qua tới cái đỉnh mũi, đó là một cái đường trúng, đường mơ ước của chúng ta có được như vậy. The McNamara analysis combined elements of the existing analysis with his original measurement to attempt more precise definition of jaw and tooth position. Dạ, thì cái phân tích McNamara nó kết từ một số phân tích đó và để cho chúng ta cũng tìm được một cái profile của mặt đẹp, một cái chuẩn đẹp. This analysis has a merit with a linear measurement, especially the size of maxilla and mandible of age group. Dạ, thì cái phân tích này là cố gắng tìm được một cái những cái chuẩn và để xác định được cái vị trí mặt đây dưới và nhắm mắt các cái số đo theo mm, tức là số đo tuyến tính chứ không phải là nhiều số đo góc, chủ yếu là các số đo tuyến tính là đặc điểm của McNamara. So this analysis uses big data and it measured the effect maxilla and effect mandible, and the absolute size of the maxilla and mandible can be assessed with this analysis. But problem is the sample is Caucasian in United States, so it does not fit to other race. Dạ. Thì cái phân tích này là dùng cái chỉ số đo cái chiều dài viền quả của hàm đây, chiều dài viền quả hàm dưới. Thì chúng ta thấy ở cái hình trước đó là đo từ cái đầu cầu xuống cái hàm đây dưới. Và cái nghiên cứu này, cái phân tích này dựa trên một cái nghiên cứu dựa trên cái mẫu rất lớn, dữ liệu rất là lớn từ các cái nghiên cứu tăng trưởng để biết được là cái chỉ số của mình là như thế nào. And if anyone make normal the data, the big data of Vietnamese people by yourself, and you can use the low data for the McNamara analysis, but usually we do not use that. And instead, the FH plane perpendicular to nasion, this line is used to estimate the position of maxilla and mandible.
Dạ, thì cái này chúng ta thấy trong cái phân tích McNamara thì một cái điểm chuẩn quan trọng á, cái đặc trưng của phân tích McNamara là những cái đường là đường Nason vuông góc với Frankfurt. Đường Frankfurt là màu xanh lá cây, các chị biết rồi ha, từ Nason nó chịu quãng đường vuông góc xuống, và cái đường đó cũng so các cái cấu trúc với cái khoảng cách với đường đó để biết được cái cấu trúc này nó ra phía trước hay nó được phía sau. The anterior posterior position of maxilla and mandible are evaluated with this relative position to the nasal perpendicular line to FH plan, extending downward from the nasal. Dạ. Thì để đánh giá siêu nằm trên siêu nằm dưới á, thì là cái phân tích McNamara là liên hệ cái điểm A với cái đường Nason vuông góc và liên hệ cái điểm vô nhau với đường Nason vuông góc. Điểm A là đặc điểm đại diện cho hàm trên, mà cái khoảng cách nó tới cái đường này là bao nhiêu nó sẽ nói cái siêu nằm trên này nhiều hơn nhiều. Điểm vô nhau là đại diện cho hàm dưới á, khi chúng ta đo khoảng cách từ đó đến cái đường Nason vuông góc nó ra phía trước hay ra phía sau, và nhiều đối chiếu với số trung bình là biết được hàm dưới ra hàm dưới, và không lệ thuộc vào cái góc, không lấy cái góc mà chỉ lấy mm. If the maxilla A point is located on this line, it's considered as a normal, and the Pogonian is located 5 mm behind this line, it is considered to be normal. Dạ, thì chúng ta thấy là các cái là điểm mà nó trước và sau đó thì nó sẽ có cái giá trị trung bình để biết được nó bình thường hay không bình thường khi so với cái điểm chuẩn này. Nason A đến cái Nason vuông góc thì không độ, vô nhau đến Nason vuông góc là 5 mm về phía sau của đường này là những số trung bình. Số nào mà nó lớn hơn thì là ra trước, mà nó nhỏ hơn thì lùi sau. Cho nên so sánh theo kiểu tuyến tính, tức là mm chứ không tính bằng góc thì thấy. This is the Sashimi, and Sashimi analysis was the first to emphasize vertical as well as horizontal relationship and the interaction between the vertical and horizontal proportion. Dạ, thì ông Sashimi là cái ông mà ông là người đầu tiên mà có cái phân tích cả các cái chỉ số theo chiều trước sau, là chiều trên dưới là đầy đủ. Mấy ông kia là rất nặng về theo chiều trước sau mà còn nhẹ về cái chiều trên dưới. Ông này là chơi trên dưới cũng nặng luôn, cũng quan trọng luôn, và ổng là giúp cho chúng ta có thể biết được là cái khuôn mặt các bệnh nhân theo chiều trước sau thì chiều trên dưới nó như thế nào. And Sashimi pointed out the horizontal anatomy plans, the anterior cranial base, FH plan, palatal plan, occlusal plan, and mandible plan. Ông Sashimi một cái ông để lại cho chúng ta là cái năm học phẳng ngang đó. Ông tìm cái mối năm học phẳng ngang từ trên xuống dưới là SN, rồi tới Frankfurt, rồi tới một phẳng khẩu cái, đến một phẳng đến một phẳng hàm dưới, và năm cái điểm này để tới chắc phân kỳ và phân kỳ nhân, phân kỳ mạnh của nó sẽ tạo ra cho chúng ta biết cái đặc điểm của khung xương như thế nào. The inclination of these five plans tend to converge toward the single point in well proportion to face. Dạ, thì chúng ta thấy những cái điểm này nó được chuyển để chúng ta thấy là cái khuôn mặt là hài hòa ở tuổi trưởng thành là như thế nào. If the plan intersect relatively close to face and diverge quickly as they pass anteriorly, the facial proportions are long anteriorly and short posteriorly, which predispose the individual to have an anterior skeletal open body. Dạ, thì năm cái đường này mà nó tụ nhau ở phía sau, thường là nó không có tụ nhau tại một điểm, mà tụ nhau ở phía sau. Từ phía sau nó chạy ra phía trước và nó xòe nhanh đó, thì người ta gọi là tăng phân kỳ và mặt dài. Đó là cái đặc điểm của nó. Khi mình chỉ cần có cái phim đó, chúng ta vẽ năm cái đường này chúng ta biết là loại gì rồi. And it means these five plans diverge seriously in the anterior part and converge seriously in the posterior part. It means that anterior part and posterior part vertical proportion is not matched. Dạ, cho nên cái ca này chúng ta thấy các cái đường mà vẽ đó, cái đường đó là nó hội tụ, nó phân kỳ ra phía trước rất là mạnh, nó đi chút rồi tới đây nó xòe ra phía trước rất là nhiều, và chúng ta có thể nhìn nó để chúng ta đánh giá là bệnh nhân này là bệnh nhân là góc tăng phân kỳ, tức là mặt dài có mở đó, chỉ cần nhìn năm cái hình này là biết được rồi, không cần đo không biết được.
in this patient, FMA itself shows the hyperdivergent phase, Dạ, and vâng. ascending plan itself shows the hyperdivergent phase. Thì trong cái này thì chúng ta thấy FMA bình thường là 40 mấy độ nhiều ha, và cái SN cái tỷ lệ của mặt Stella tới mặt ví dụ khoảng 54, tỷ lệ nó 54. In the plan, if the plan are nearly parallel, so they have converged far behind the face and diverge only slowly as they pass anteriorly, there's this kind of facial pattern is called skeletal deep bite. Dạ thì đây ngược lại với cái hồi nãy các chị thấy 5 cái mặt phẳng này nó tạt dạ ra phía trước không biết bao giờ là nó mới nó không nó cái nhịp điệu mà phân kỳ đó rất là chậm, đây là chậm phân kỳ đó. Nó liên quan đến cái mặt ngắn và cái hoạt động của cơ nó rất là mạnh, loại mặt ngắn. So the FMA itself shows you the hypodivergent phase, and SM mandibular itself shows the hypodivergent phase. Chúng ta có cái mặt phẳng FMA nhỏ, tức là cái hàm dưới nó tăng trưởng từ ngang về trước. Cái SNMB, cái góc kia SNMB, cái góc đó cũng là nhỏ, cho nên cũng là thống nhất với cái việc là cây bệnh viện là cây sự tăng trưởng của bệnh nhân này là mặt ngắn ra phía trước chứ không ở phía sau. And here you are looking at the three different measurements from three different analyses which show the vertical relationship. This is Sassoon analysis, and it shows the deep bite, hypodivergent facial pattern, and FMA is from the tree, and it shows hypodivergent facial pattern, and ascent mandible plan. Yeah. It's from the Steiner, and they are saying same thing. Dạ, thì chúng ta thấy là cái góc phẳng hàm dưới nó rất là thấp, cho nên đây là thuộc loại mặt ngắn của giảm phân kỳ, hay là chúng ta nói là cắn sâu do xương, hay là cái tình trạng dù nó còn tên gì đi nữa thì nó cũng là bản chất của một thứ là gì, là cây phần dưới nó ngắn, cái cỡ nó mạnh, cho nên chúng ta có thể biết các tay thuật ngữ khác nhau, nhưng bản chất vấn đề là chúng ta phải nắm được đó. So as I told you, with the proliferation of the analysis itself became the objective instead of being tool for the evaluation of the relationship. Dạ, thì chúng ta thấy là các cái phân tích này chúng ta có được những cái mối tương quan giữa các răng với nhau, mình đã lời được bản chất của cây tương quan này. The modern goal of supplementary analysis is to evaluate the horizontal and vertical relationship of five major functional components of face. Dạ, thì chúng ta phân tích thì chúng ta cần phải phân tích tất cả những cái đặc điểm như là nói khi mà coi được cái tương quan về xương và răng ảnh hưởng như thế nào đến sự thể hiện của hai điều đó. And most of the analysis have vertical, sagittal, and dental soft tissue assessment. Dạ, thì hầu hết các phân tích đều có cái công cụ mà chúng ta đánh giá được mô mềm, đánh giá sự thay đổi. So even though they measure different number, different angle, different line, anyway, the result is all the same. Dạ. Thì chúng ta thấy có rất là nhiều kiểu như nhau, nhiều cái như nhau, nhưng mà cái kết quả điều trị của mỗi cái phương pháp đó thì là không giống. I mean, if the patient has skeletal class 3 hyperdivergent face, in that case, every analysis said the same thing if you do that right. Dạ. Thì chúng ta thấy là trong tất cả cái dù là cái phương pháp gì đi nữa thì chúng ta cũng có thể có kết quả tốt nếu chúng ta có chẩn đoán và nắm được cái đúng, làm đúng theo cái loại hình của mình. And this is measurement for the vertical relationship from different analysis, and they are telling you the information about the vertical relationship. Để đánh giá cái tương quan này xương thì từ những cái phân tích khác nhau chúng ta có các cái chỉ số khác nhau như thế này. Đó là những cái chỉ số để đánh giá cái xương theo chiều trên dưới. And these are the horizontal relationship from several analysis, and that gives you the similar
information. Dạ, thì đây là cái bảng liệt kê tất cả những cái số mà nó liên quan đến cái chiều trước sau của bệnh nhân, và nó ở những cái phân tích khác nhau để giúp chúng ta có thể biết được là chiều trước sau các cái khối đó nó liên lạc với nhau như thế nào. And these are the measurement for the dental relationship. Đây là những con số mà nó đo cho cái biểu hiện của cái tương quan của các răng dưới hàm dưới. And these are the measurement for the soft tissue relationship. Và có một sự đo lường cho sự đánh giá tương quan của cái mô này. So you can choose anything. You can choose anything. Và các bạn có thể chọn bất kỳ cái điều gì. And today I'm going to talk about a simple set of measurements from several analyses, and with that measurement you can get some diagnostic information from your patient supplement. Dạ, thì hôm nay chúng ta sẽ dùng những cái phương pháp này để chúng ta có thể đánh giá cái bệnh nhân, để chúng ta xem xét bệnh nhân của chúng ta nó có cái tình trạng nó sai đúng như thế nào. First, I use 5 horizontal plan. Dạ, ở đây thì chúng ta sẽ đưa ra một cái kế hoạch. If you use this 5 horizontal plan, and if you are used to this measurement, actually you don't have to measure the exact angle, just you can see the divergency, and you can say that, oh, this patient has a hyperdivergent face, oh, this patient has a hypodivergent, or this patient has mesofacial pattern. Thì đây là với cái phương pháp này các anh chị có thể việc đầu tiên chị vẽ 5 cái mặt phẳng ngang, 5 cái đường ngang từ trên xuống dưới, chúng ta có 2 và cũng 5 đó, và không cần đo gì hết, nhìn thôi thì chúng ta cũng đoán được là bệnh nhân này thuộc loại mặt gì, loại mặt mở hay là có thở đó, hay là mặt đóng góc kín gì đó, thì đó là chúng ta có thể biết được một ước lượng mà không cần gì. Do you need to measure, do you need any number? You can see the divergence here with the lines. Thì các chị có cần là có cái thước đo độ để đo này không? Bởi vì cái bờ dưới xương hàm dưới với lại cây này sọ thì nó cũng mới có cái tương quan đó, nó là cho thấy cái chiều của cái mặt này. These lines are parallel. Do you need numbers? You don't need numbers. Và những cái đường này nó gần như song song, cho nên tôi không cần cái thông số gì hết. Đường này nhìn bằng định tính bằng con mắt thì chúng ta biết là như thế nào. And the angle FMA formed by the mandible plan angle to FH can indicate the relative proportion of the anterior face to the posterior height. Dạ, thì về cái tương quan của nền xương về phía chóp á, chúng ta có thể dùng những cái thước đo để đánh giá tương quan đó. Chẳng hạn như đó là thường FMA. And the SN mandibular plan angle shows the similar information. Dạ, thì chúng ta thấy ở phía trước thì cái FE với các răng ở phía trước đó, nó cũng là một cái cho chúng ta thấy cái tương quan của cái nền xương từ đứng đến dưới. But you must consider the individual variation of vertical position of nasion and cellar. Dạ, chúng ta có thể thấy có thể so sánh cái góc và đánh giá cái mặt phẳng đó với lại FN với hàm dưới. In this case, you can adjust you can see the value is SN mandibular plan and FH mandibular plan shows the different value here. Dạ, chúng ta thấy ở đây các cái giá trị nhìn chung thì nó ít phân kỳ đúng không? Tức là mà nó không có thỏa mặt là biết chúng ta thỏa, nhưng mà ở đây chúng ta thấy có những cái chỉ số đó nó rất là đúng, những chỉ số mà so với những cái thằng kia nó rất là nó nói đến đúng cái loại chúng ta sẽ thấy. So if the SN and FH plan there is a discrepancy between the SN plan and FH plan, you can adjust the SN plan. You can use the estimated SN plan. Dạ, thì có khi chúng ta có gặp những cản trở không đo được cái hàm trên thì cái hàm trên nó có thể là nó giúp cho chúng ta một cái chúng ta có thể đổi qua cái nào nếu chúng ta không dùng được con kho thì dùng đổi qua cái. And the normal value for the SN plan to FH plan is 7 degrees. Dạ, thì cái chuẩn là cái giữa cái N và mặt phẳng con kho ở từ chuẩn nó chênh nhau khoảng 7 độ. If you think that there is some positional variation of the cellar or nasion,
you can make an estimated SN plan and use that as instead the real SN plan. Dạ, chúng ta có thể là từ cái điểm N, nếu như chúng ta thấy cái ca này nó thiếu các cái chúng ta thường từ đến đây chúng ta phải cái đường song song với cái đường này để chúng ta lấy cái góc gì đó của phần kho để chúng ta làm cái dữ liệu thì chúng ta có thể vẽ một cái đường mà nó đây là 6 độ thì chúng ta 7 độ thì cái góc đó là thì chúng ta để giả mô phỏng chúng ta phân tích cái đường đó. Even though it is not always true, the manual planning balance phase will tend to converge with another anterior posterior plan or phase at a distance behind the skull here, and it converge just behind the skull. Dạ, cho nên trong trường hợp này nếu như mà tất cả các đường ngang này nó hợp lại với nhau mà ở phía sau cái sọ thì là mà nó chúng ta có thể thấy đây là một cái kiểu cái khuôn mặt, một cái loại khuôn mặt mà nó gặp ở phía sau, mà xa thì là trung bình, còn mà nó gặp rất gần thì gì. But it converges inside skull. Dạ, nhưng mà It nó is a hội tụ hyperdivergent phase. hội tụ ở bên trong của cái sọ, mấy cái điểm đó nó gặp gỡ nhau ở trong sọ thì đại diện cho cái mặt dạng. Converge inside the skull. Dạ, và cái đường đó nó sẽ gặp nhau trong những cái đường mà nó không kỳ mạnh thì nó sẽ gặp nhau rất là sớm trong cái đầu của mình, không đi xa. And palatal plan angle is an angle formed by FH plan and palatal plan and line connecting SNS and PNS. Dạ, thì có một cái góc này là cái mặt phẳng tương quan theo chiều đứng của đường xương. Chúng ta thấy cái mặt phẳng ổ mắt, mặt phẳng thăng phía phần phò. Cái đường ở dưới nó gần như song song. And this plan gives you some information about the rotation of maxilla itself. Dạ. Thì ở đây thì chúng ta thấy một mặt cô cái với một mặt hàm tay chúng ta gần như song song với nhau. Cái góc đó gần như là không độ. Ở đây thì if this plan tip anteriorly, the value is positive. If tip posterior, the value is negative. The anterior up is value is negative, and posterior up is the value is negative. dạ, chúng ta thấy ở đây là nếu như mà chúng ta có khuôn mặt rất là lộn thì là các cái số giá trị nó phải là hội tụ sớm mà có thể mặt độ để cho chúng ta có cái mặt độ. In this patient, FH plan and mandibulum, the palatal plan has a negative value, and in this case, this patient can be said that has a open bite tendency. Dạ, thì trong trường hợp này chúng ta thấy cái góc này nó mở ra, mình nhìn trên lâm sàng thì thấy cái răng nó không có hở, nhưng mà cái đó nó tiềm ẩn cái nguy cơ là nó hở. And we have talked about the five horizontal plan. Và chúng ta sẽ nói về cái 5 cái mặt phẳng theo chiều ngang này. Cho nên thêm một số tất cả nói trước khi điều trị thì mà lưu ý như đó thì cứ vẽ 5 cái đường này có mở thông tin. Next step is sagittal relationship. Và cái phần kế tiếp là chúng ta nói về cái tương quan theo chiều phía sau. And you know the SNA angle, Và chúng ta sẽ biết là cái góc là SNB angle, NB, các chị biết rồi ha. and ANB angle. Và mình biết là NB và cái góc ANB là cái tương quan hàm đây hàm dưới này chúng ta gọi đó là hạng xương đó chị, hạng xương. This patient has SNA angle 82, Yeah. SNB angle 74. Ở đây chúng ta có cái góc SNB là 74, cái NA là 82. If you remember the normal value, I told you that 82 is a normal value for the Caucasian. Dạ, thì chúng ta phải thấy là SNA là cái giá trị trung bình cho người da trắng. But SNA and SNB angle, this value itself does not mean anything. Dạ, góc SNA, góc NB mà có đó, bản thân cái giá trị đó nó cũng chưa nói được cái gì hết. And SNA alone does not have any high reliability. Và chỉ có mình giá trị góc SNA thôi là nó rất là dễ cho chúng ta nghi ngờ nghi vấn. Here, important value is as the A and B angle, A.
And it means anterior posterior discrepancy between the upper and lower jaw. Dạ. Ở đây khi phân tích bài này thì con số có ý nghĩa nhất là ANV. ANV nó nói cho chúng ta biết cái tương quan xương nằm trên xương dưới với nhau. Tức là hay nói cách khác là cái hạng xương bệnh nhân là hạng 1 xương, hạng 2 xương, hạng 3 xương thì dựa vào góc ANV. Cho nên cái giá trị trong phân tích ANV này là góc ANV chứ không phải là ANV. And after treatment, her profile had changed. Dạ, sau khi điều trị cái profile thì phải nét nhìn từ phía bên của bệnh nhân. And this, if you see the supplementary value, SNA decreased 2 degree and SNB increased 1 degree, so her AMB decreased 3 degree. Dạ, ở đây thì chúng ta có cái góc và lúc và sau điều trị cái góc ANV nó giảm đi 3 độ và SNB nó tăng thêm 1 độ, SNA thì là giảm đi 2 độ. And this is how you use the value SNA, SNB, and AMB. Đây là một cái để chúng ta có thể dùng cái NA, NB và ANB. ANB là xương, NA là phần tay, ANB là nước. And second measurement for the evaluation of septal relationship is vertical line from nasion perpendicular line. Và một chỉ số thứ hai, hay là đúng ra là nhóm chỉ số thứ hai mà nói cho chúng ta biết tương quan theo việc trước sau, đó là cái mặt phẳng, là những chỉ số liên quan đến mặt phẳng chuẩn đó là nice long vuông góc. And I told you that normal value is 0 for maxilla and -5 for the mandible. Và cho nên tôi đã nói với các anh chị là cái là zero là cây, từ 5 là chuẩn cho cái hàm dưới. Tức là điểm A nó phải nằm trên cái đường đó và trên giá trị. Let's check Chúng ta hãy kiểm tra cô bé này theo cái vị trí vừa rồi. nasion perpendicular line of this patient. Chúng ta sẽ dùng cái nasal perpendicular, tức là nasal vuông góc. And this is nasion perpendicular line. Và đây là cái đường nasal perpendicular, đường nasal vuông góc ở đây. Maxilla is 2 mm ahead, and it says the maxillary is set. And after treatment, and maxilla is corrected, and the value is 0, and it decreased -2. Trước điều trị thì chúng ta thấy là cái điểm A nó nằm trước cái đường nasal vuông góc là 2 mm và chúng ta thấy là sau khi điều trị thì là cái đường nó sao ta nó còn lại là không, như vậy là nó rất là chuẩn và độ lệch của nó là chúng ta đã lệch được là 2 mm, thay đổi 2 mm. And that's another case. It's class 3 case. She has a concave profile. Thì đây là bệnh nhân khác, bệnh nhân này là có cái profile lỗ. Her maxilla is behind, the Yeah, 4 mm yeah. behind the nasal perpendicular line. Và cái này nó đằng sau, cái điểm A nó đằng sau, có nghĩa là xương hàm trên nhiều. And after treatment, the concave profile has improved. Dạ, thì sau khi điều trị cái profile khuôn mặt bệnh nhân có cải thiện, tức là nét nhìn nhiên nó bớt lộn. And A point Dạ, điểm A, forward 3 mm. dạ, điểm A nó đã đi ra phía trước 3 ly, hồi xưa nó là từ 4, bây giờ thành là từ. And you can measure the change in Dạ, her chúng ta có face. thể đo lường cái sự thay đổi ở trên các cái giá trị này. And next is the cái Pogunian perpendicular line. Đó là cái đường là cái vuông góc, đường nasal vuông góc. And he also has a concave profile and prognathic chin. Bệnh nhân này cũng có cái khuôn mặt lõm và răng đường là đây nó lùi là dưới nó mạnh. His Pogunian is 4 mm ahead to the nasal perpendicular line. Và cái điểm nasal nó nằm phía trước cái đường hàm dưới mà này là thứ mấy được, thứ mấy mm. And with the orthodontic treatment, his profile has changed. Và với cái điều trị thì cái profile sẽ là điều trị. After treatment, his Pogunian moved posteriorly. Cho nên để điều trị thì chúng ta phải làm sao di chuyển cái răng dưới ra sau, cái xương dưới ra sau. And there is a reduction of 3 mm reduction of the Pogunian.
Dạ, đó là 3 mm á, nằm ở phía sau. And it is caused by the clockwise rotation of the mandible, but I'm not going to talk about the mechanism here. We will discuss that issue on the module 7. Dạ thì những cái đi cùng với những cái kiểu mặt này thì chúng ta có những cây loại phù hợp, nhưng mà không phải trong cái khuôn khổ của chuyện này nói về chuyện đó. Chúng ta sẽ nói với chuyện này vào module này, nó module 7 ha. Module 7 của phần 1 khoa học cho thành cái chuyện cuối cùng nó là tới. And the incisor inclination describes the protrusion of the incisor. Và cái độ nghiêng của răng cửa là cái protrusion, chúng ta thấy nó nhô. Và chúng ta thấy là các cây răng nó nhô. And I used upper incisor to SN line. Dạ, thì để đánh giá độ nhô của các răng tiến của các răng thì thầy dùng là cái cục răng cửa hàm trên với lại đường mé trên, tức là mình hay viết tắt là U1 trên. Normal value is 106, and the larger number indicates the protrusion of the upper incisor. Và cái giá trị bình thường là 106 độ, nhưng mà giá trị này lớn, cho nên nó cho ý nói là cái cục răng cửa này nó ngã ra phía trước. And the decreased number means the upright lingual tipping of upper incisor. Dạ, thì chúng ta thấy lingual tipping của khi cục của các răng thì nó bị nghiêng vào trong. And this upper incisor inclination is important because it gives you some information about the desired mode of tooth movement. Dạ, thì chúng ta thấy là từ cái có thể giúp cho chúng ta có được một cái sự kiểm soát các cái loại di chuyển răng khác nhau. Maybe next tour we will talk about the mode of tooth movement, tipping, control tipping, uncontrolled tipping, bodily movement, and root movement, and you decide desired tooth movement with the inclination of the upper and lower incisor. Thì kỳ tới chúng ta sẽ học các cái loại di chuyển răng này là nguyên răng có kiểm soát, nguyên răng không có kiểm soát, chuyển răng chuyển nha là cái tình tiến hay là cái di chuyển răng ra. Và mỗi cái loại hình này á, nó có một cái thiết kế phù hợp và cái phù hợp với lại những cái đặc điểm chúng ta phát hiện ở trên phim đó. And this patient has proclined upper incisor, and after treatment, her upper incisor angle is normalized. Dạ thì bệnh nhân này á, có cái tình trạng nhô, và sau khi điều trị con si làm xong thì bệnh nhân có sự thay đổi rất là lớn. Cái số cuối cùng là 1,107 độ, 109 độ. It means lots of people think that the bodily movement is good movement and tipping movement is bad movement. It's not like that. If the patient upper incisor angulation is normal, you have to move the bodily movement, make the bodily movement. But patient upper incisor is proclined, you have to reduce the angulation. In that case, you need control tipping or something. Khi mà các chị phân tích ra được cái này rồi thì những cái giá trị nào, cái số nào đẹp thì chúng ta cố gắng chúng ta giữ lại, chúng ta trong quá trình điều trị không thay đổi nó. Còn những cái mà nó đang lệch ra khỏi đó là mình thấy nó lệch lạc và nó chính là nguyên nhân gây ra các cái tình trạng sai khi thẩm mỹ khuôn mặt của vân vân, thì mình sẽ chỉnh nó để tiến tới gần cái giá trị bình thường. In this case, patient upper incisor inclination is increased, so you need some reduction of upper incisor inclination. And in this case, upper incisor inclination is less than the normal value. In this case, you need to maintain or increase the upper incisor inclination after the treatment. Chúng ta thấy thì trong cái trường hợp này cái thông số ban đầu là 100 độ là nó nhỏ, cho nên nó thể hiện ra là răng cửa trên và chúng ta sẽ điều trị để cho nó thay đổi các cái góc độ nó cũng về cái giá trị. And it does not mean just the changing the angulation. It means the change of the angulation during the retraction. Đó cho nên chúng ta cần phải thay đổi cái góc độ và nó cần phải giữ cái trục khi chúng ta di chuyển các răng, thì các răng đó nó sẽ tạo ra cái trục của các răng này nó phải đúng, phải cải thiện nó tốt. And
this patient already has a decreased upper incisor inclination. Còn bệnh nhân này á, thì cái trục răng cửa hàm trên á, là nó nhỏ, có nghĩa là nó rất đứng, giá trị lớn ha. Tức là U1N lớn thì ra phía trước mà U1 nó nhỏ là nó đứng. In this case, you need to increase upper incisor inclination during the retraction. Dạ. Trong cái trường hợp này chúng ta cần phải là tăng cái giá trị của cái góc đó trong quá trình mà chúng ta di chuyển răng, có thể chúng ta kéo lui nhưng mà kéo lui chúng ta tăng. And the inclination of the mandibular incisor is also related to the mandibular base. Dạ. Thì còn ở hàm dưới cũng vậy, khi răng cửa hàm dưới là so với cái này xương phía nó là cây U1 IMPA đó. IMPA. And as you can see here, increased IMPA is reduced during the treatment. Và như quý vị thấy ở đây, giảm cái góc IMPA trong quá trình điều trị, giảm quá luôn cái số trung bình của nó. So this number is none. You have to check the numbers which I told you during the treatment. For me, I regularly take the supplementary film every 6 months, and I check every film, and I measure the angle. And if I want to maintain the upper incisor inclination, and upper incisor inclination is bigger than I expected, then I try to reduce the upper incisor inclination. And on the contrary, if upper incisor inclination is smaller than I expected, I try to increase upper incisor inclination. It's not so, not just before and after. The during is very important. You have to compare the average 6 months before treatment, after 6 months, after 6 months, after 6 months. And there's a final result. Cho nên hồi sáng chúng ta học rồi công dụng của cái symptomatic là để đánh giá sự thay đổi sau điều trị, trước và sau điều trị. Nhưng cái điều quan trọng của thầy, kinh nghiệm của thầy là thầy đề nghị cứ 6 tháng là chụp một lần và sẽ coi thử nó đi như thế nào. Nếu như mà còn nhiều thì kế tiếp cho nó giảm, mà nếu như mà nó đã quá trời thì bệnh nhân đổi lại, nhỏ thì ta cho lớn, lớn thì cho nhỏ lại, chứ không phải là chỉ có chụp trước khi điều trị chẩn đoán, điều trị xong rồi mới chụp thì làm chi? Phải nhờ nó để chúng ta quyết định là chúng ta di chuyển răng như thế nào. Thầy là thầy chụp phim symptomatic 6 tháng một lần, điều trị vô trước khi điều trị chụp để chẩn đoán, bắt đầu điều trị vào 6 tháng sau chụp, cứ 6 tháng là chụp lần và thầy sẽ kiểm tra cái đó thường xuyên. Okay. And in class 3 patient, lower incisor may already have a lingual inclination as a result of the dental compensation. In that case, you at least maintain the lower incisor inclination. Thì trong trường hợp hàm 3, mà nếu như hàm 3 mà chúng ta điều trị mà không có thay đổi được cái tương quan về xương thì cái trục răng cửa hàm dưới nó thể hiện cái sự bù trừ. Hàm dưới nó đưa ra quá nhiều cho nên cái trục mà răng cửa hàm dưới nó không thể bình thường so với cái răng như bình thường, mà nó đợi để cho cái môi dưới nó ít ra trước thì nó nghiêng vô trong, thì cái trục này nhỏ, và nhiệm vụ của thầy hiểu được rằng là cái góc này nó nhỏ là do cái bản chất bù trừ tự nhiên của nó, cho nên phải giữ nó chứ không phải là kèm dài. Cái răng này, cái hàm dưới nó ra phía trước mà góc này nhỏ, rồi em ngửa ra thấy cái mặt của mình, cái cằm mình nó vô ra phía trước nhiều hơn nữa, cái răng cái môi ra phía trước nhiều hơn nữa, nó sẽ cái profile nó bốn hơn nữa. Các chị nắm được chưa? Các chị hiểu được các chị bù trừ tự nhiên chưa? E-line is the line connecting the nose tip and the soft tissue trogonium. Đường E-line là đường nối giữa cái đỉnh của mũi và cái cằm, điểm nhô nhất của cằm của mình. And upper lip is 1 millimeter behind this line, and lower lip is touching this line. Và cái môi đây là nó nằm ở sau cái đường này, và môi dưới nó chạm cái đường này. But as I told you, this line affected by the size of the nose and the chin. Và như tôi đã nói với các anh chị, cái đường này nó bị ảnh hưởng bởi cái hình thái của nhô của mũi và của cằm. This patient has the upper lip is located 5 millimeter ahead.
the E line, and lower lip is 5 millimeter ahead this line. And Yeah. after treatment, Cho nên trong bệnh nhân này môi cây môi dưới thì là nhô ra phía trước cây đường Eli ấy, nhô ra 5 mm trước đường Eli. and nasolabial angle is an angle formed by the landmark columella, subnasale, and labella superbus. Dạ đây là cái góc mũi môi được hình thành bởi cái đường trên đó là cái đường dọc theo từ cái chân mũi theo cái trụ mũi lên đây, và cái đường thẳng xuống dưới đó là từ cây chân mũi đó, cái điểm subnasale đó đến cái môi trên. And there's some controversies about the measurement of the nasolabial angle, but because people has a different nose shape and different lip shape, and there's some difference between the race. So actually, it's a line between the upper lip and columella. Dạ. Thì ở đây chúng ta thấy có một cái sự rất là còn tranh cãi nhau về cái góc này, bởi vì mọi người có cái hình thái của mũi khác nhau và cái độ cong của môi đây nó cũng khác nhau, nhưng về căn bản thì cái góc của môi nó được như vậy. And the Asians tend to have a smaller value than the Caucasian. But you know, the Caucasian normal value is a 95 to 100. If Asian people have a 100 value, they will have a two flat lips. So in Korea, I regarded 95 as a standard for me, I think. Dạ thì cái chỉ số này nó khác nhau giữa người mà da trắng với lại người Á Châu. Người Á Châu cái số của cái góc này, góc mũi môi nó thường là góc nhỏ, cho nên thì là ở cái người châu Âu người da trắng là 95 tới 100 độ là bình thường, nhưng mà người Á Châu là có thể con số này nó nhỏ hơn. Thầy thường dùng cái con số 95 độ là cho chuẩn của người Hàn. As you know here, it is very difficult to make a line because her nose is very round. Yeah. Asian people has very round nose, so you can make a line here, or line here, or line here. Dạ. Thì cái người Á Châu cái đỉnh mũi nó tròn, nó khác người mà da trắng mũi nó nhọn, thì lúc đó chúng ta vẽ cái góc này nó dễ. Thì cái chỗ đó nó tròn, các anh chị biết cây vẽ cây đường mà đi dọc theo cái cạnh mũi, theo cái trụ mũi bay sao, vẽ nhích lên chút thì cũng ok, mà vẽ xuống đó cũng ok, cho nên nó khó mình xác định cách chính xác cây góc mũi môi ở cây người châu Á, một cây đỉnh mũi rất là tròn. And anyway, you can see the increment of the angle with the treatment. Cho nên chúng ta thấy cây góc mũi môi nó nhọn, cho con mình bị dội mạnh vô ra trước, sau điều trị cái góc đó nó cao hơn, nó như là cái môi nó thẳng hơn. So the green line are the horizontal line, which shows the skeletal relationship in vertical dimension, and the red line is major perpendicular line, and yellow line represents the skeletal relationship of the sagittal plan. Dạ. Thì ở đây chúng ta có những cái đường đường màu xanh là những cái đường nó nói lên cây kích thước dọc của đường này, tức là đường nhân này một dài một ngắn, theo cái kiểu mà hội tụ là phân kỳ chị ha. Cái đường màu đỏ là cái đường mà cây vuông góc để chúng ta đánh giá các cái giá trị mà kho đồ vô. Cái đường màu vàng là cái giống như góc ANV, nó nói là cái tương quan hàm đây và hàm dưới. Và những cái đường màu xanh mà da trời là đánh giá cái thẩm mỹ của mô mềm, nhô của môi, nhô cả môi quanh vô cong mũi như thế nào. And the pink line is dental relationship, and the blue line is a soft tissue relationship. Dạ, màu xanh là cây mối tương quan về mô mềm, còn màu tím tím đó thì màu hồng, cái này đó thì là màu hồng, cho nó tương quan của răng đây bên dưới. And number here Những con số ở đây shows the anterior-posterior relationship, and this one is vertical relationship, and is dental relationship and soft tissue relationship. So this about how many? 10, 9, bao nhiêu số? 9, 10, 12. 12 số. Do nên thầy nói cái cụm mà ở đây là nói tương quan theo chiều trước sau, theo chiều của xương theo chiều trước sau. Còn cái cụm thứ hai là hai chỉ số nữa là nói xương theo chiều đứng. Cái ở dưới là răng.
và cái cuối cùng là mô này tổng cộng 12 chỉ số. Basically, I use this 12 measurement. Và về căn bản, If you need some more, as I told you can add some more measurement by yourself. và theo cái căn bản tôi dùng có 12 số đó đủ để làm việc. Nếu anh chị muốn thì cứ thêm các chỉ số khác, nhưng về căn bản thì dùng có 12 cái chỉ số đó thôi. And, Theo gu của thầy. and we will have the break. Và bây giờ chúng ta có cái giờ giải lao. And after that, you will do the hands-on, and I distribute you the 8 sheet of the papers. Và And first one is the horizontal, the vertical relationship.